Cô xin chào tất cả các em nha. Hôm nay cô sẽ chỉ các em làm đó. Cô ơi, hình em nó bị chạy về mất tiêu rồi cô ơi. Em nghĩ là em làm sai rồi đấy em. Không, nãy em chỉnh nó là sao mà nó chạy mất tiêu. Đúng rồi, ok. Rồi Rồi sai gì sai sai. và export, open and group. Sau đó chúng ta sẽ vào view, next, quantity, min. When you run test, right? The normal distribution of the variable you have to learn. Look at the result. How can you do it? How can you explain the result? That's very important. Okay? Chạy xong là cũng phải biết là nhìn kết quả đó là làm sao chưa? Có phải chạy đâu là nghe. Và thanh khoản. Nhìn cái hình, nhìn cái bảng số liệu đó phải nhận lại. Để phân tích á. Nhìn vô mình tập nhớ từ đầu đây thì các bạn có số liệu nó như thế nào đúng không? Nếu còn được như thế. Đúng rồi, nếu các bạn Chúng ta sẽ làm tiếp tương tự những cái biến căn bản nhé. cô ơi, dạy em phân tích đi cô. Cô chưa học tới em ơi. Remember that in the basic no multiplicity problem happen if the correlation be below 0.8, okay? Or the VF below 10, and then you can close no multiplicity problem, okay? Này. Standard deviation. And this one I will share you later, okay? How can you calculate this one? Later. Okay? Ủa 0,8 cho nên là coi chỗ nào trời? Finish. Finish chưa? Okay, now I will show you how you calculate the correlation score between two Em variables. vào em nhấn chuột phải. When you look at that, Rồi em just know chọn copy about to clipboard. the direction, right? It's about correlation between two variables, okay? And now I will show you how can you calculate use the number, the correlation score. How can you calculate? Okay? First of all, I do not want to calculate correlation score one by one pair, but I will calculate all the pairs in my model. This means that I will calculate all the pairs here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 correlation scores. This means that we have the correlation matrix, isn't it? Right? Correlation matrix. Cái việc mình gọi là gì? Là ma trận tương quan. Để kêu phân tích ma trận tương quan đó. Được chưa? Tại vì cái mô hình của mình là mình học quy đa biến mà. Đa biến là multiple regression model. This means that you include many independent variables, many control variables, many mediating variables, and moderating variables in the model. Okay? This we say that a multi-regression model. Okay? This means to include many different explanatory variables in the model. Okay? Okay, now I will show you how can you do it. Let's see first. Look at this one first on the screen. If you would like to calculate to analyze the correlation score, okay, first of all, you should choose the dependent variable first, okay, and then you pick the control, okay, and click the next independent variable, okay. First you will click dependent variable first. Then next is the first independent variable, the next one, the second one, the third one, and the fourth one. Right? This means that you open the data for all variables in your model. Okay? And we click open the right mouse. Okay?
click the right mouse. Choose open and choose extrude. Get it? Choose this one. Like this. Have you catch up? Okay? Is it clear? Okay. And click OK. And then you have all the data here already. This unit we have the dependent variable here. The first independent variable, the second independent variable, the first and the last one. Get it? So we go to the view. Okay? Go view. And then we choose the covariance analysis. Choose this one. Choose covariance analysis. Get it? Correlation. After we open all the variables, we would like to calculate correlation scores and to view and to covariance analysis. Okay? Next. Click OK. Here, we have the new windows. We do not check this one. We do not choose the covariance because we would like to know the correlation, right? Correlation, and so we choose the correlation. And so you would like to know whether the each correlation score between each variable pair is statistically significant or not. And so I choose the probability. Get it? And then I choose also the number of observations. I would like to check what is the number of observations is the correlation which is I use to calculate to create or calculate the correlation score. Get it? Okay. And then I click OK. You see? This is the correlation matrix of all variables. You see? Yeah. Okay, now publish and then I explain for you the result later. Okay? Let's do it now. Vậy là bạn đây. Làm quậy. Bạn đây là bạn. ROE rồi. Chúng ta sẽ làm lại từ đầu nha mấy em. Cái hẹn nó dựa vào cái probability, còn cái hẹn này là Observation. Mình chọn càng nhiều thì nó càng xuất hiện, phải không? Giờ VTC càng nhiều hẹn đúng không? Từ đầu chúng ta sẽ chọn việc tính định variable trước, sau đó chúng ta sẽ chọn thành phần ROE, ROA. Remember, choose dependent variable first. Get it? View. Remember, choose the dependent variable first. Okay? And then the next is the independent variables and control variables and etc. So on. Bên kia một lệnh thôi là ra rồi đó. Đúng rồi đó. Mình được mua. Vậy là đúng không? Đúng rồi. Ok. Em chỉ đóng học phí cho cô nha. Cô make ba em đó. Vậy cô make ba em đi, em không có tiền, ba em cho tiền em. Cô dạy phân tích thì cô ấy giờ mình dạy hay vào cái t-test hay là cái em nghe rõ chụp con báo lên thì nó ra gì. Vậy cô nói lại nữa. Cô mới nhớ vậy. Cô nhợn. Finish, guys? Yeah. Okay. Yeah. Look at this one. Let's explain for you. This table. I think, and remember again, copy this output. This one you said the output, right? Copy this output. Leave it and paste into the Word file. Yeah. Copy kết quả này đưa vô cái file Word. Yeah. By you click this one, or you can cover all this is still right, and then you click the right mouse. Choose copy and paste it into the Word file. Okay? Yeah. Look at this one. If you choose the G-score, this is dependent variable first. Okay? And finish. Xong chưa? Okay. Listen. Let's explain for you. I think some of you choose the empirical article which I asked you to find right already, right? Sometimes in the empirical result of that article, they also include this table, this matrix
in their paper. Do you pay attention about this? Did you see any the correlation score? Okay, do you see? Did you see? Some paper they will include this correlation score in their paper. This is what they did, okay? And they do not copy this upload, put in the paper or put in the text after the report. They have to redesign again the nice table. Hiểu không? Đừng bao giờ never copy nguyên cái output này vô trong cái nội dung nha. Hay là cái bài báo này đó. Rồi đứa bỏ cái này để cho một phụ lục. Hiểu không? Thiết kế là các bạn rất là đẹp. Đúng không? Các bạn mới á. Mà các bạn đó combine between the descriptive sentence and correlation matrix together in one table. Get it? Sometimes, okay? But this is the paper because the paper limited, they are limited in terms of the number of words. That's why they combine many information in one table. Get the point? But in your report, your research project, you can design different tables. Okay? Get the point? Alright. Look at this one. Alright. Look at this. You see here? On the left hand side, this is the name of variable. Okay? Do not pay attention about like covariance analysis. Ordinary, right? Ordinary, what does it mean? This means linear. Linear, this means correlation is this one higher and the other one is higher or lower. This is ordinary or linear. Get my point? Yeah. For example, Z increases because the liquidity is increases. Get my point? That is the linear. Alright. The first column, this is the name of a variable. And look at this one. This column, combine between, they show you the correlation score between each independent variable and dependent variable. Okay, look at this one. See. For the first one, Z and Z equal 1, right? Remember, what is the correlation score range? What is range of correlation score? From -1 to 1, right? And Z score, because it's itself. That's why we got this one. We do not pay attention about that's the first one, right? 1. And this is the number of observations, 155 observations. And for the next correlation is 0.6. This means that the liquidity of the firm and the bankruptcy risk of the firm is 0.6. And you look back again, the first figure, the first graph I showed you yesterday, right? You see, it's the first step. You look at this, the graph, right? And the liquidity of the firm increases, and in the vertical, this is score. This means that the line like this. This means that there is the positive correlation between the liquidity of the firm and the bankruptcy risk of the firm. Right? And you can prove that based on this one. The correlation score equals 0.6 and significant at 1%, isn't it? You look at below here. This is B follow. This is B follow, right? Yeah. And significant at 1%, and this is number of observations. And we can see that okay, the correlation score show that 0.6, which is the positive correlation between the liquidity of the firm and the bankruptcy risk of the firm, and significant at 1%. Get it? Because p value equals 0.0000, smaller than significant level 1%. Okay? Yeah, that's why you can prove that this way. That's it. And remember, sometimes anyone else bring your empirical paper? Các bạn nào mang cái bài báo hay không? Anyone else? No one? The empirical paper? No? Okay.
Because why I show you this one? Because sometimes you, let's say open, give me some seconds. Em còn tiền nữa. Tiền mà phải gửi nữa. Ui hả? Xin cảm ơn. Quê không? Quê. Vậy cái đó người ta nói gì sao? Im chê. Biết huyệt thì tiêu. Chắc mẹ thầy mở xong rồi. Xong không này. Các bạn thấy nào? Let's say rotate. How can I rotate? Ở trên đó, ở trên kìa. Ở trên đó thầy. Where? Đó. One. Đó. Hình vuông á thầy. Hey? Dạ. Yes. Yeah. This is the correlation score, you see. But here, I combine between the mean. I show the standard deviation of all variables and the mean of all variables in my model, right? The first column, this is VAF. The first one, this is the order number, right? The second round, the second column, this is the name of variable. And the next one, this is VAF here. Get it? And the next one is the mean of each variable in my model. And the next one is SD. SD is standard deviation. Okay, get my point? And the next one is 1. That means from here, this column until the rest. That is the correlation matrix of all variable in my model. This is what? How can we do it now? Get my point? When you review the empirical article, you have to understand this one. How can the authors they got this table? Okay? How can they design this table? This means that this table they combine between the descriptive statistics, I mean the univariate analysis, correlation analysis, and also VIF as well. Combined in one table. That's it. Okay? And some, I think it's majority of the empirical studies, empirical articles, they include this. Okay? They have to show the correlation matrix. Get it? Okay. Let's talk about the other one. Đây là báo empirical thấy vào cái gọi này đó. Trời mở một đống luôn. Mình ghé có mình xóa cho. À đúng rồi, để có mấy cái. Dù con cái đâu thì chú nói đi. Đâu cái này nó có sẵn. Còn cái bên đây là cái này mở nè, mấy cái này á thầy mở mà thầy không tắt á, nó sẽ nằm yên cái đây luôn, nằm ngoài á. Rồi chừng nào tắt nó mới Anh đứng, má thầy đứng luôn. Anh có 9 cái. Không có cái gì cả. Cô giáo đang quay clip bạn với xấu này. Chuột kêu hả? Here, right? Còn mèo bắt không? And this problem show you the correlation score between independent variable and z-score, dependent variable. Okay? And from here, from the second, the next round until the rest here, let's show you the correlation score between independent variable over here on the right side. Get my point? For the first round, this part. Get it? This part. Here and here, here and here. ROE and this one. And financial leverage in this one. The first round. This round, okay? And for the next round, from here to here, this is on the right side. Okay? And why do you have to do so?
Why you have to check the chorus for? Because this one helps you to identify, to detect whether your model suffer the multiplicity problem or not. Okay? By look at here. Look at this one. Look at. Can you see any multiplicity problem here? No? From here to here. This score, this score, this score, this one. No, right? No. Because below 0.8. And so you can conclude that all the chorus score or the independent variable pairs in your model score or chorus score below 0.8. This means that there might no multiplicity problem happening in the model if when we include all these independent variables in the model. Get it? That's it. Okay? You can see here. This one. Below 0.8. Hãy số từ quan trọng là những không nguyên tắc mà mình đã được đọc đúng không? Từ cái hàng còn cái hàng cái này. Okay? That's it. Did I explain for you what is the multiplicity problem means already? Right? Already? Yes or no? Yes. Look at. When you consider what is your purpose, what is your task, what is your applications, your work is to estimate alpha 1, alpha 2, alpha 3, and alpha 4. Because you would like to know when the liquidity changes and leading and this how Z-score changes. Get my point? And how much this score changes depending on alpha 1. Get my point? What does it mean? This means that the ROE, RO, and this one, financial leverage, should be constant. Should be constant. This means that the rest of the variables need or must be constant. Must be unchanged. Get the point? That's it. When you would like to calculate alpha 1, right? To know how much the liquidity of the firm changes and leading how much the Z-score changes, right? It depends on alpha 1, isn't it? And the alpha 1 is when you extract alpha 1 and the other variables in your model should be constant. Right? Should be constant. Or should not change. Get my point? What does it mean? This means that liquidity of the firm has to be independent with the rest of the variable in your model. Get my point? Phải hiểu cái này nha. Nghĩa là khi em giải thích, đúng không? Mục tiêu của em là muốn tìm gì? Em muốn biết là khi thanh khoản thay đổi, cái giá trị thanh khoản của công ty ấy, nó thay đổi thì dẫn đến cái rủi ro phá sản thay đổi thế nào, đúng không? Phải không? Mà rủi ro phá sản mà phụ thuộc nó thay đổi thế nào, nó phụ thuộc về gì? Alpha 1 là hệ số ước lượng đó, được chưa? Mà alpha 1 được tính ra khi nào? Được tính ra khi gì? Khi những biến còn lại, hiểu không? Khi giá trị của biến ROE và gì? Đồng tài chính nó phải cố định, nó không được thay đổi và nó phải độc lập với 3 biến còn lại. Nó độc lập mà, đã nói là biến độc lập mà. Độc lập nghĩa là gì? They have no correlation. Đúng không? Đúng không vậy đó?
Independent means that no correlation with each other. No correlation with each other, right? Thế thì bao nhiêu thì gọi là cao? Là không chấm phá. Thấy không? Theoretically, right? This should be higher from 0.8, and then you say that is they have a high correlation. Get it? Có nghĩa là gì? Chị biết này nè. Ông này có nghĩa là với thể thải on the right side of your equation model, equation should be independent. Và những cặp này nó phải độc lập với nhau. Độc lập có nghĩa là nó không có high correlation, no high correlation between two explanatory variables or independent variables. Get the point? That's it. Cái có mình đã đủ đó. Nó tóm lại một cái những giả định mà mô hình nội quy O là S. What are the assumptions? What is the ordinary least square regression model? Say that your dependent variables should not correlate with each other. I will tell you later on, don't worry. Okay? We have 6 assumptions total. Có 6 giả định để sử dụng phát này đơn. Nhưng mà 1, 2, 3 cái giả định đó quan trọng đó là một trong 3 giả định quan trọng đó là multicollinearity. Đó. Dữ liệu mình không được tương quan, các biến độc lập không được tương quan nhau. Bây giờ bởi tương quan thì sao? Nếu tương quan cao thì sao? Thì alpha là 1 là em tính vậy là thay vì nó 0,2 đúng không? Nó không tương quan 0,2 thì tương quan nó ra âm 0,2 là sao? Thì như vậy giải thích sai rồi đúng không? Đúng không? Do đó là cái hệ số tương quan nó rất là quan trọng để giải thích cái này. Ok? Alright. This is correlation score là cái alpha hả? How can you explain? Mình không có thành khoản này đi. Đây là cái correlation score là nguyên cụm alpha nhân thành khoản là chỉ là cái alpha thôi. Các bạn hai cận tương quan mà mình thiết kế lại design là redesign á trong cái bài báo hoặc là bài báo của mình á thì nó không phải số người quan sát như thế này mà người ta ghi tổng cộng đây này. Bạn nãy thấy không? Nha, không ghi câu ghi cái gì nha. Và thấy nãy thì quên một chỗ đây thì mở lại. Give me some second please. Nếu tại sao có dấu sao thấy không? Nếu thấy dấu sao không? Thì khi value đó thể hiện là nó sử dụng 3 dấu sao. 3 dấu sao là ý nghĩa 0,1%, 2 sao là 5%, 1 sao là 10%, thấy dấu sao không? Và cái number summation là để trên đó, cái tỷ lệ trên thế nào? Đó là chắc mình phải học cái thiết kế. Thì thiết kế này đúng không? Chứ không phải mình copy nguyên cái output đó là con tiêu cho bài. Là không có chuyên nghiệp không phải. Rõ chưa? Và khi đọc những cái EViews cô như vậy, chúng ta phải hiểu những cái sao đó là như thế nào. Cái sao đó là thể hiện cái hệ số tương quan nó có ý nghĩa thống kê tại 1%, 5% hay 10%, nó phụ thuộc vào bao nhiêu sao. Rõ chưa? Rồi. Chỉ cho nó nghe, phải nhớ. Tương tự mốt cái bảng mà các bạn phân tích số liệu kết quả của mình nội quy gì luôn, ok? The regression result is the same. Get it? You see here? Note 3 stars, we follow below smaller than 0.01, right? And 2 stars, we follow smaller than 0.05, and 1 star, we follow smaller than 0.1. Đó là we follow. Yeah. Ở đây giải thích we follow là gì rồi đúng không? Mình sẽ đi in tiền đi các ký. Isn't it? Mà đi cái Đến cái level nhắc lại chỗ có thí nghiệm anh. This is the maximum level. What is the researcher are willing to take a risk? Yes. Right? Quay là gì ạ? Error-term. Okay. Sai số. Nó hình gì nè? Sigma hả? Hình gì? Epsilon á.
Any questions? Normally, I delete the last token here because this variable is one. I delete this one. Hiểu không? Cái tổng cuối cùng là cái đó. Đâu cần thiết gì. Tại vì biến đọc 7 tại vì cái vị là một rồi đâu cần trình bày là gì. Hiểu không? Rồi. For example, this one, right? Financial leverage is negative. The current score is minus 0.57. Right? This means that there is the negative correlation between financial leverage of the firm and the member series of the firm. Isn't it? Negative correlation. And remember, the correlation score only presents whether two variables how they are correlated to each other. They do not, or it doesn't show you whether this variable affects the other one and the other way around. Get that point? They do not show you, remember that correlation score do not show you the effect of one variable on the other one and the other way around. Do not show you that one. They just show you whether two variables how they are correlated to each other. Remember that one. Okay? Yeah. And remember, if the correlation score close to 1, this means that those two variables is strongly negative correlations. Okay? Minus 1. In the case if the correlation is minus equal 1, and so these variables is strongly positive correlation. That's it. Get it? Có nghĩa là những hệ số nào nó tiến gần 1 thì mình nói rằng hai cái đó có mối tương quan cùng chiều rất là mạnh, đúng không? Còn nếu mà hệ số tương quan nó tiến về gần trừ 1, đúng không? Thì mình nói là hai cái biến đó có hệ số tương quan nghịch chiều nha, rất là mạnh, được chưa? Rồi, biết nha. Này thống kê đó, nha, có gì đọc thống kê đó. Rồi, cái copy này bao nhiêu trong văn phòng? Thế mà anh thích hỏi gì thế không biết. Không biết. Correlation score. Where do you check this one? You check the correlation score. 0.8. This means you have to check not only independent variables, you need to check control variables, okay? Also control variables and moderating variable and mediating variables. That's why I said that they're explanatory variables. Okay? Explanatory variables là biến giải thích đó. Biến giải thích là gồm bốn loại biến đó. Okay? And remember, some students ask me like this: whether I check the correlation score between moderating variable and independent variable is very high. Correlation is good enough. Do you think this is good enough? Đâu quan trọng đâu đúng không? Có nghĩa là bạn mình hỏi là có sinh viên hỏi thầy em kiểm tra hệ số tương quan bây giờ giữa cái biến điều tiết với cái biến độc lập á, nó hệ số tương quan cao thì em có lỗi cái biến đó ra không? Trừ khi nào mình check cái biến interaction. Tại vì bản thân của hai ông này nó tương quan với nhau là tương tác nhau còn gì nữa. Nó tương quan đúng không? Tại vì em lấy là biến độc lập, you check the independent variable, you time with the moderating variable, right? And you generate the new one, the third one, right? Isn't it? You check the independent variable, time with the moderating variable, and this means you create a new variable, right? Đúng không? Anh em lấy giá trị của biến độc lập, em nhân cho giá trị của biến điều tiết, hai đó nhân ra thành biến thứ ba với cộng nữa, đúng không? Thì biến thứ ba được gọi là interaction terms. Get it? Interaction term. And I'm sure that the interaction term is in the third variable. I'm surely
this variable will be highly correlated with one of those variables, đúng không? Thì chắc chắn nó phải tương quan cao, bản thân hai nó như nhau là thứ ba chắc chắn tương quan với một hai đó, còn nữa kiểm tra chi, đúng không? Interaction term. Interaction nghĩa là gì? Interaction term là gì hả? Là chỉ số tương tác đó, hay là cái biến thứ ba đó, hiểu không? Rồi nha. Do đó biến tương tác là không kiểm tra, gọi là gì, không kiểm tra correlation, đúng không? Xin lỗi, không có thể nói là ta có tiếng à, biết chưa? Do đó là khi chạy ma trận tương quan chỉ chạy biến độc lập, biến phụ thuộc, biến điều tiết, biến trung gian, biến kiểm soát, đúng không? Chứ không có chạy interaction term của nó, hiểu chưa? Rõ không? Nhớ đi. Nếu bạn nào có làm moderating variables, ok? Any questions? This given you have to check correlation score for all independent variables, control variables, moderating variables, mediating variables. Get it? Okay? Do not check for interaction term. Get it point? Copy này dán cho mình là mình chửi mình được không? Miếng đánh luôn. Vậy cái đấy học kinh tế lượng ha. Kinh tế lượng học viên trong trường hợp independent any variable in a model, they are correlation with the independent variable, which means that the instrument variable, biến công cụ. Instrument. Thì cái vấn đề đó là gọi là advanced economics nha. Đó học bây giờ đâu không cần thiết. Ok. Có nghĩa là gì, chẳng hạn thanh khoản nó ví dụ như đi, đúng không? Nó có mối tương quan với ROA, đúng không? Mình làm grab. Có nghĩa là gì? Thì cái của nó không phải là giá cái mà lớn của cái rộng bự quá vậy. Hiểu không? Thì ROA chính là bỏ bị lủng rồi nè. Cái này instrument variable. Và cái đó không cần thiết không học rồi vậy. Cái gì người ta nghe giọng mình không? Vậy thì nằm chứ học thạc sĩ đi. Thầy Đi ngon học thạc sĩ cả. Dạ, cảm ơn. Bà Quyên học á? Trời, Quyên có học bổng không học? Quyên cũng kham không học thạc sĩ chạy cũng. Ok, we have any questions about this one? Ủa, vô sáng hả? Sorry. Sorry, you? Tự chỉ chứ. Okay. Chứ muốn giờ vậy mà ngại. Rồi Quyên tới nước rồi nè. Tôi biết nhìn ta luôn. Nước ăn chứ tôi thích nhìn anh ta nhìn mình ăn. Alright. Now, before I move on, how can we estimate the multiple regression model with the OLS, ordinary least square regression model? Mỗi lần thầy phải nhấn mạnh câu đó. Ordinary least square regression model. OLS regression model. Nó liền nó Thì nó rồi phương pháp nghiên cứu nó rồi. Phần đầu tiên á, phần phương pháp nghiên cứu nhé. List. That is the simplest regression model in econometrics. Okay? Anyone else, can you remind me when do you apply this method to estimate? Khi nó là cái gì data đó. Mèo mèo mèo. Khi mà Thì ở cái đó là hiểu ha, lý do tại sao gọi là Ordinary. Gọi là regression model, đúng không? Gọi là OLS. Cái điện gọi là gì? Cái là gì? Mô hình hồi quy đa biến ước lượng bằng phương pháp bình phương nhỏ nhất.
Hồi quy mà hồi quy có nghĩa là gì? Hồi quy có nghĩa là gì? Là tiếng đập mặt nó ảnh hưởng đến tiếng mùa đúng không? Gọi là hồi quy. Hiểu không? Gọi là regression. Hiểu không? Mô hình hồi quy tuyến tính ước lượng bằng phương pháp gọi là linear regression model đó. Ước lượng bằng một bình phương nhỏ nhất. Hồi quy tuyến tính, mô hình hồi quy tuyến tính nghe chưa? Linear model đó, linear regression model đó. Mô hình hồi quy tuyến tính ước lượng bằng phương pháp bình phương nhỏ nhất. Nó mới gọi là least square đó. Nhớ không? Rồi, hiện đây. Thì nó được thấy đúng không? Mình hình dung là nó giống như một cái hộp vậy đó, không gian là gì? Số điểm nằm ở giữa trong không gian đó đúng không? Thì ước lượng mình đi tìm alpha đúng không? Tìm cái số alpha 1, alpha 4 đúng không? Có nghĩa là phương pháp đó nó sẽ giúp cho mình tìm được alpha 1, alpha 2, alpha 4 để ra một đường thẳng cái con này. Đúng không? Phải không? Để có một đường thẳng thì như vậy phải có alpha 1, alpha 2, alpha 4 mà alpha 1, alpha 2, alpha 4 ở đâu ra? Dựa trên số điểm phương pháp phải có. Rõ không? Thì bây giờ gọi là ước lượng là gọi là dự báo không biết đó, phải dự báo không? Thì như vậy phương pháp này giả sử đây là cái tập hợp đúng không? Đây là cái phương tụ, đây là những cái chấp này là gì không? Những cái chấp này là gì? Nó nghe coi. Observation đúng rồi, là quan sát. Hiểu không? Thì mình dựa vô based on these observations, you predict the line, you predict this one. Right? And if you got this one, we base on this data, and you will calculate alpha what? You will calculate alpha what, right? You predict the alpha what? And if you get this value or this value, and then you got the equation, isn't it? And you got the equation, isn't it? You can draw the line, isn't it? And that line is the predicted line. Predicted line là đường dự báo đó, đúng không? Thì đường dự báo là gì? Đó, thế này đúng không? Isn't it? And the line depend this one or like this one is depend on the alpha what? Đúng rồi. Alpha what is negative or positive? Isn't it? Yeah. And why not like this? Why not like this or like this? Because this one is not linear. This is linear. Linear. This is negative or positive. Get it for? And the method OLS allow you to make this line is you minimize the error term when you predict, when you forecast. Get it? This means that this method OLS regression model is allow you to minimize error term. And this means that you draw the line half and this is like this. This means that this one and this one is smallest. This is the actual value, right? And this is predicted line. Đúng không? This every point in this line, this means that is your estimated point. Right? And you compare with the value here. This is the difference between this one, we say that is the error term. And this method allows you to minimize that error term by square. By using square. And we say that is the OLS regression model. That's it. Get it? And again, the line is whether it's like this or like this, it depends on the alpha 1, alpha 2, alpha 3, and 4. It's negative or positive. Get it? That's it. Yeah. Vì đó cái chuyện như là gì dựa vào cái dữ liệu gì đó thì người ta sẽ cho phép mình tính được cái phương pháp này cho phép mình tính được là alpha 1, alpha 2, alpha 4 đúng không? Thì từ alpha đó các bạn cái đứa vẽ được cái đường thẳng cái bọn nữa. Đường thẳng đó là đường thẳng dự báo, được chưa? Và đường dự báo, mà đường dự báo đó nó cho phép mình vẽ lên chỗ cái đồ thị này nè, làm sao là tối thiểu được
Có nghĩa là tối thiểu được cái sai số của mình khi mình vẽ bằng cách là bình phương cái sai số đó lên. Rõ chưa? Thì tôi gọi là phương pháp bình phương mới biết là gì đó. Và nhiệm vụ của em là gì? Em dự báo thì sao? Cái mục đích của việc người đi làm dự báo thì sao? Làm thế nào em sai số thấp nhất một nữa, đúng không? Làm sao em dự báo là cái giá trị dự báo của em với giá trị thực tế nó phải gần nha. Chẳng hạn bữa nay dự báo mưa đúng không? Thì làm sao bữa đó nó đại cái tự nhiên nha, là dự báo là có mưa hay là mưa đúng không? Thì nó ok đài này nó dự báo chính xác là chính xác phụ thuộc vào nhiều cái giá trị dự báo của nó với có chỉ có mưa thì sao không? Đúng không? Thế thì tương tự ở đây cũng vậy, khi mà mình tính cái giá trị ước lượng nó là một anh ba và 4 rồi đó, thì như vậy chúng ta làm sao chúng ta minimize được cái error đó. Okay? That's it. That's well. And this method allows you to do so. Help you to do so. Get it? Đó. Rồi. Còn nhiều thứ ăn thì nói về đây nha. Tại sao nó còn liên quan đến những vấn đề khác nữa. Bác tin đó là nói đó. Chia ra. Được sĩ ạ. Có thời gian học thêm quyển sách Principle of Incremental Understanding already. Được chưa? Học thêm sách cho nó được. Ok. Tại sao nó không là giờ công gì? Why this is parabolic or like this? Như thế này nè. Thế này hay là thế này, tại sao? Lúc này nó không phải là linear nữa, mà lại là non-linear. Bởi vì không pháp biểu giải thích thì mấy đứa nhớ không? Pháp biểu giải thích nó phải rõ ràng để biểu định cái này. Nhớ thì nó 4 trường hợp không? Khi pháp biểu giải thích yêu, when you develop the statement to develop your hypothesis, it should be clear, negative or positive, right? Or non-linear U-shaped relationship or inverted U-shaped relationship, and then you go to the empirical work and you do this one, đúng không? Khi mình phát biểu giải thích ở phần lý thuyết, đúng không? Thì tới thực nghiệm thì mấy đứa phải nó liên kết với thực nghiệm hết trơn chưa? Đó. Nha. Rồi bây giờ để cũng nhìn nha. Ok. Trước khi Trời nào không ngủ. before we do that one, I just like được mừng. Tại hiểu open rồi. this one for you. 10 phút chỉ để Trời, mình bấm điện thoại xong mình bấm đúng 10 phút á, cho nó nghe luôn á. Mình ngủ được luôn á, trời, mình cảm giác như mình sẽ biết ngủ rồi đó, cái nó nghe cái mình giật mình. cái mình có giận nó không? Mình nằm xíu nữa mình nằm xíu nữa là mình bắt mưa rồi. I will send you this slide later. Cái gì vậy? Okay. Cái này chỉ có đợt này đúng không? This one I share you the how we prepare the data in Excel, how we process the descriptive subtest the EViews, right? How do we test some assumptions of the multi-regression model, right? And now, this is, remember, to apply this method, this regression model to estimate the model, your data do not violate these assumptions. If you would like to apply this method to estimate, hiểu không? Thì tiếng Việt nha. Trong trường hợp cái đứa muốn sử dụng phương pháp mô hình hồi quy tuyến tính, ước lượng và phương pháp bình phương nhỏ nhất, thì các em dữ liệu của các em sẽ phải không được vi phạm một những 6 giải thích này của phương pháp. Rõ chưa? Thầy sẽ gửi cho mấy đứa cái slide này, không lo, không lo. Chỉ nhớ được về mặt lý thuyết là kiểm định 3 thứ. Among these 6 assumptions, we just pay attention assumption let's reject. Assumption 3, assumption 4, and assumption 5. Ba cái assumption đó là quan trọng nhất, còn mấy kia kiểu như là đương nhiên khi chọn một hình là nó đảm bảo điều kiện. Okay. The first one, nhớ không? 3, 4, 5 đó, cái từ gọi là heterocharactericity.
You see? Look at heteroplasticity. Okay? I will explain for you later what does it mean. Yeah. Hãy nhìn từng cái đi, nhưng mà hỏi đi thì nó nhìn ra thầy sẽ giải như thế nào. Giải thích số 1. Giả định á, có nghĩa là phương pháp này những mấy ông tác giả phát triển cái lý thuyết này ra thì chúng ta định rằng là dữ liệu của em, cái mô hình của em phải có nhiều biến, đúng không? Thì nó gọi là hậu quy đa biến, đúng không? Trong mô hình khi chạy dữ liệu thì có nhiều biến, nhưng là nhiều có 2 biến độc lập trở lên, 2 biến giải thích trở lên, 1 biến phụ thuộc nghĩa là 3 biến trở lên. Đó là điều kiện nhất. Và những biến đó không phải là biến ngẫu nhiên, được chưa? Rồi, có nghĩa là nó phải dựa trên cái thực tế bên ngoài, được chưa? Rồi, từ cái literature review mình phải tìm thấy, được chưa? Ha. Rồi, cái gì đó là cái đó đương nhiên là cái mấy đứa đưa mô hình thì đưa đứa đặt nó bảo định rồi đúng không? Và bỏ qua. The second one, the expected value or inference value of y depends on the value of explanatory variables and the unknown parameter. What does it mean? This means that the error term should be equal to 0. When you predict this one, when you explain this one, effect on the y over here, dependent variable, and the error term here should be 0. Should be or must, not must, should be 0. Có nghĩa là gì? This means when you estimate the model, you try to minimize the error term. Hiểu không? Phương pháp này nó cho mình cách gì? Mình minimize the error term. Có nghĩa là mình tối thiểu hóa cái sai số khi mình ước lượng. Đó. Cái đó dễ, cái đó là mình ấy thôi. Có nhiều vấn đề lắm để mà cái đứa minimize, có nhiều cách many ways, many methods to minimize. For example, you include more variables, okay? You include more variables, many variables, independent variables in your model, okay? And the most important is how can you measure the measurement method to measure variable whether it's good or not. Hiểu không? Có nghĩa là em đo lường cái miếng của em, phương pháp đo lường cái chuẩn nào, đúng không? Em đo lường không chuẩn thì sao? Nó sai, bị sai số, thấy không? Được chưa? Vậy cái định thứ hai dễ đúng không? Hết hạn hả? Để 10 ngày nữa nha. Để thành viên thì người ta thì không biết mai thì sao? Để thành viên thì không gặp rằng là ok, editor của em rất là cũng mới mua mà hết hạn rồi. 8 tháng 10 sản xuất. Very minor. How can you show me? How can you agree Mà chỉ có được 1 tháng rồi để mình mua tuần trước. Được đúng không? Guys, when you do research, right? You show the way how can you obtain the result, right? How can you convince me your findings is reliable with a certainty? Với giả định thứ hai làm sao đứa thuyết phục thầy là ok, kết quả đứa là tin cậy. Tin cậy nghĩa là sai số nó hết đúng không? Rồi, làm sao thuyết phục thầy đây? Your measurement method should be good, isn't it? Your measurement method to measure all variables in your model should be good. And how can you know if the measurement method is good or not? You have to base on the literature review, isn't it? For example, you measure certain question of customer, right? How can you measure them? Where do you think by yourself? Or how can you measure them? Where come from? Which method you come from? Isn't it? And the next one is how can you collect the data? Đúng không? Em thu thập dữ liệu như thế nào? Giả sử em đo được cái miếng đó đúng không? Nó khó hiểu đúng không? Thế thì em hỏi cho người trả lời interviewee. They do not understand what does it mean. How can they respond correctly? Isn't it? This means that in the research methodologies, you have to show for the reader is that okay, your sampling method, your data collection method is good, and you make sure that the respondent and the interviewers and interviewees they understand clearly your questionnaire. Get the point? And the
sampling method also good. Get it? And also measurement method is good. And this means that you minimize the error. Okay? It's very important. Hiểu không? Đây là thầy chia sẻ để cho nó viết bài cho nó. Do đó là assessment cái phương pháp rất là quan trọng đấy, đúng không? Vậy đó là assessment tool là thế nào là người ta phương pháp này yêu cầu em là error nên phải accept nó đủ, đúng không? Cái sai số của biết y tạo ra nhưng mà sai số thì ứng dụng tính là gì nó phải là cái sai số này thì làm sao em thuyết phục được là sai số em biết, bởi vì em nói rằng là ok phương pháp đo lường ngon là phương pháp dữ liệu ngon là đúng không? Phương pháp chọn mẫu của em đúng khoa học đúng không? Nó nè, và em không bỏ sót biến cách đo lường biến của em chuẩn mực, đúng không? Đó. Tại sao biến đó đo lường bằng giá trị liên tục mà em lại đo lường bằng 1 phần? Nè, tại sao biến đó đo lường bằng phần trăm mà em lại đo lường bằng số tiền? Hiểu gì nữa không? Nó lack of scale, interval scale, ratio scale, right? Audio scale, nominal scale, which scales do you apply or lack of scale? Instead of possible, some students said that, you know, I share you one story. Some students, they also measure it's like financial performance of the firm. But some researchers, they use the lack of scale to measure. Some researchers, they use ROE to measure. Why? Cái đứa này là một số nhà nghiên cứu người ta sử dụng lack of scale để đo lường hiệu quả của hoạt động tài chính đó nha. Một số nhà nghiên cứu người ta lại sử dụng ROE. Với nó sử dụng nào? Thấy chưa? Cái đó cái phương pháp khi đó mình phải convince người đọc. Nhưng mà theo thầy cái đo lường bằng pha hiệu quả tài chính hoạt động tài chính mà sử dụng lack of scale là không ổn, đúng không? Đo lường hiệu quả tài chính là số tiền anh lợi nhuận của anh mang lại bao nhiêu chứ không tổng tài sản, đúng không? Chứ em đi hỏi ta ok doanh nghiệp của ông là năm rồi hoạt động tốt hay không, từ 1 đến 5 đâu được, tốt không tốt, đúng không? Rất là chủ quan không vậy đó. Can you get what I mean? This error of the way you measure is lead to whether you cover the high degrees of error or not. Okay? So very important. Đó. Để số 3 nhưng mình đo đúng rồi không? Chỉ chuyện bài số 3 là gì chứ nào? Bạn có thể hiểu không? 3 là gì chứ không? Variance. Variance. Variance of yi and variance of n sub I equal to the standard deviation, isn't it? Square. Standard deviation square is mean là variance. Đúng không? Đừng nói quên. The square of standard deviation is the variance. Đúng không? The variance is the square of the standard deviation. Đúng không? Phương sai là bình phương có độ điểm. Oh my god. Sigma là độ điểm còn nữa. Nhớ không? Mấy anh chị gì chưa học tập cái review lại được vấn đề rồi các bạn này. Nó thì cái đó gọi là hetero productivity. Không đọc nhưng mà người ta biết. If they are different, and this means that you suffer the problem in terms of hetero productivity. Tiếng Việt tại Việt ra là gì? Phương sai bị theo. Hiểu không? Phương sai theo hay là phương sai theo xấu theo. Và yêu cầu của giải thích này là phương sai phải đồng nhất. Nó bằng nhau mà đúng chưa? Thế nó chưa? Nếu phương sai không bằng nhau chính là phương sai không đồng nhất. Có là nó chắc là phương sai phải đồng nhất nhau, đó phương pháp phải bằng nhất. Thế phương sai là gì? Phương sai của mẫu là gì đó? Là bình phương của bình phương độ là điểm của mẫu đúng không? Phải không? Rồi. Chị con bước lại đi nghe tính sao nha. Được không? Phương sai hetero productivity là phương sai không đồng nhất. Bây giờ nhưng mà phương pháp này bắt là phương sai phải đồng nhất. Nếu em bị problem mà phương sai không đồng nhất thì có nghĩa rằng là em suffer problem hetero productivity. Có đẹp. Rồi nhìn lên cái hình đó. Ok. Có nghĩa là khi em tưởng nó phương pháp này nó bắt này nè. Giờ lại nha.
cái này nè. Giả sử đây là thầy có quan sát đúng không? Nếu gì đọc quan sát kỹ lên đây này sẽ hiểu chia sẻ cho cái gì đó. Nó là quan sát đúng không? Đúng chưa đúng không? Trong mấy cái đuôi nữa. Người hay vậy. Thì em vẽ đường này xong đúng không? Mấy Thì phương pháp này nó bắt thế này nè. Phương sai trong phương pháp này nó phải vậy. Phương sai là gì? Là sự khác biệt. Phương sai là độ lệch chuẩn bình phương của lệch chuẩn đúng không? Bình phương lên thì là phương sai, nhưng mà một bên là độ lệch chuẩn. Thì độ lệch chuẩn có nghĩa là gì? Đây là cái gì trung bình đúng không? Phải không? Cái đường này những điểm trên đây chính là điểm dự báo của em còn nữa. Vì đến định thôi, mà thầy nói rồi đó. Tất cả những điểm đường thẳng này, giả sử đây là đường thẳng em dự báo được đúng không? Thế thì tất cả những điểm trên đây chính là predicted thôi. And you compare between the average, that is, we say that the average or expected value of y, right? Compare to the observed value. And then you what is the standard deviation? Nhớ không? Coi chẳng có gì. Nói quên không thể nhé. Bây giờ giá trị quan sát với giá trị trung bình chính là gì? Đâu đó chuẩn. Nhớ không? Mà bình phương nó là chính là phương sai. Ngoài không Cái này mấy nhỉ? rồi. Đây là trung bình đúng không? Này Đây là trung bình đúng không? Trung bình nè. Cái thì giả sử thầy lấy điểm này đi, so với âm này. đúng không? Đây là observe value với còn nữa. This point has been observed value. Là giá trị thật đó, giá trị quan sát đó. Thì từ đây tới đây chính là gì? Đây là độ lệch chuẩn. Mà độ lệch chuẩn không có chữ là gì? Là thành cái gì đúng không? Đó dễ gọi đó. And square that's one. Parallel này. Kịp chưa? Thì nguyên cái này chính là gì? Đó phương sai. Ghế đẹp. Được chưa? Và phương pháp này nó bắt thế này nè, nó rất là strict, nó bắt là tất cả những nó phải đồng nhất nhau hết. Hiểu không? Tất cả những quan sát, all the this one, here it should be the same when we estimate. And to test that one, heterocharacteristic, I write it down here. Heterocharacteristic. This one we use the Y test. Give it Y. Black is it? And this one has multicollinearity, we use this one. Yeah. Okay? Yeah. Nói họ thống kê hạt bạn. This one here, right? This one is not good. This one is unbalanced. Here to here, right? It's unbalanced. But this method they ask you like this. Ask like this, should be like this. Yeah, like that. But it's difficult, right? Vậy cái đường cong cong này với đường sao đây? Sao? If all around is the same, this is 100%. But you are allowed to make the mistake, right? Cái cong cong kìa. When you take the test, right? You have allowed to make the mistake is 10%, or 5%, or 1%. Đúng không? Nếu em mất chơi 100% vậy là sao? Là em hoàn hảo rồi, nhưng mà trong software mình được quyền sai là 1% rồi, đúng không? Còn là 5% hoặc là 1%. Đâu có, ý là mình hỏi cái đường dài cong, cái đường cong cong có thể là gì? Chứ mình biết cái độ lệch chuẩn rồi. Rồi, hetero ha. Heterocardasticity. This is Y test. We use the Y test. I will show you later. And remember, you only check the heterocardasticity if and only if after you run the model. Get it? And we also check the DIF only and only if after you estimate the model, you run the model. Yeah. Rồi. Đó là giải định thứ ba đó. Là phương sai phải đồng nhất, được chưa? Phải làm 3 lần nữa thôi. Nhưng mà không nhất thiết phải đồng nhất hết đâu, đúng không? Miễn sao mình nằm trong khoảng từ độ tin cậy của mình từ 90% trở lên được rồi. Ai nói? Đúng không? Tại vì mình được phép sai tới 10% đúng không ạ? 5% dạ, 1%. Đúng không?
Tưởng Đó. Lại là khi mình Vậy đó số điểm của mình là nằm trong khoảng đó là không là đó. ra điểm cuối cùng. However, remember, in the case if your data suffer the Review cũng vậy mà. heterogeneity, right? Không làm không biết. No worry, they have the methods for you to correct. Okay, we use the robustness test. Get it? No? We use the robust. No worry. Robust là gì? Là chuẩn đó, đúng không? Đây là nó cho phương pháp mình điều chỉnh luôn, điều chỉnh cái sao nó chỉnh luôn. Robustness test, robust. You know robust? That's what. Cái tên là khó không? Sao khó? Nó có basic thôi đó. And I share you how can you apply behind that one if you do not understand, if you want to understand very clearly about the formula, about the mathematics, and it's many functions, okay, to write it down to prove this one, okay, alright. Con này hết chưa? Này là gì biết không? Covariance là gì nhá? Hiệp phương sai. Tiếng Việt là gì cả? Hiệp phương sai. Covariance between and remember for the covariance is yi and yj equal to covariance is ai and aj equal 0. What does it mean? This means that the covariance between the error term between two videos, right? It should be 0. And in the case it is different from 0 and they are correlate each other, and we say that they autocorrelated. I translate for you to Vietnamese is like tự tương quan. Hiểu chưa? Có nghĩa là thì nó sẽ nghe nè. Ví dụ nè. Giả sử bữa nay nhà nước ra một chính sách là giảm lãi suất tiền gửi ngân hàng đi, đúng không? Đúng chưa? Nhưng mà nghiên cứu của em là các nhân tố ảnh hưởng đến gửi tiền của người dân ở Việt Nam đi vào ngân hàng thương mại, đúng không? Nhưng bữa nay chính sách em thu thập dữ liệu là dữ liệu chuỗi thời gian và dữ liệu bản. Như vậy em thu thập trong qua nhiều năm, đúng không? Qua nhiều giai đoạn, có nhiều quan sát khác nhau, đúng không ạ? Nhưng bữa nay chính sách là giảm lãi suất tiền gửi ngân hàng. Thế thì em cũng thu thập là số tiền sẽ gửi của người dân vào năm nay tại thời điểm này, đúng không? Và số tiền năm tới nữa là thu thập số mà, đúng không ạ? Thế thì chính sách ngày hôm nay nó sẽ tác động, nó không tác động gì có năm nay mà nó tác động ở năm sau hoặc năm sau nữa không biết. Nhưng mà cái sự chính sách đó nó làm cho, có nghĩa là cái sự cái chính sách đó làm cho cái số tiền của người dân gửi vào ngân hàng của người dân ở Việt Nam gửi vào ngân hàng nó có thể thay đổi, nhưng mà do chính sách nó tương tác với cái số lượng gửi tiền qua cái này, hiểu không? Thì đó chính là nếu trong dữ liệu của em không kiểm tra cái chỗ đó, đúng chưa? Mà em kết luận rằng ok, cái chính sách đó nó tác động bởi vì do cái gì đó, đúng không? Hoặc là do cái nhân tố khác mà em không coi là do chính sách lãi suất, đúng không? Thì như vậy cái trường hợp đó mình gọi là vấn đề đó là tự tương quan. Có nghĩa là tự tương quan nó thiếu phụ thuộc với hai số của này mà chúng ta do chính sách nào đó nó phải có độ trễ đó, như vậy nó được gọi là tự tương quan. Có là cái nguồn giá trị phụ thuộc của mình đó, độ trễ của mình á. ok. Cái điểm của mình là biến động theo thời gian bởi vì một chính sách gì đó, thì nó được gọi là tự tương quan. Nhưng cái điều này nhớ nè, autocorrelation only apply for the time series on panel data. Rồi, dính. Nhớ nghe. Đó được không nghe? Chết rồi đấy. Ủa này áp dụng hội quy mình mới kiểm định cái này mà. Ủa áp dụng cái OL mình mới kiểm định cái này mà. Còn cái mình là cái khác nữa mà. Nhưng mà thiệt của mình là mấy cái test ở phía sau đó. Trốn rồi đó. Nhẹ nhàng.
làm việc không thông báo trước, nếu muốn làm không làm Rồi. thấy Đó, làm lâu không báo suy người nghĩ ta trong đầu. Autocorrelation chúng ta chỉ sử dụng cho time series or panel data kiểm định á. Còn cross panel data các bạn kiểm định chỉ có multicollinearity and the heterocardionicity, được chưa? Còn đối với dữ liệu cross panel data you have to check three of them. Okay. Again, panel data you have to check three things: multicollinearity, heterocardionicity, and autocorrelation. Okay. In time series we check the autocorrelation. Okay. And we use the EViews question test. And EViews question should be the 2. And then you can throw that is no autocorrelation in your data. Nếu dữ liệu của em nó gần bằng 1.9 mấy đó, hoặc là bằng 2, hoặc là xung quanh 2, đúng không? Thì em xác định rằng là không có bị hiện tượng tự tương quan trong mô hình của em. Thường tự tương quan là độ trễ như nào đó, đúng không? Độ trễ vô trong mô hình đó thì sẽ có tự tương quan đó, mình sẽ kiểm tra. Ok? Any questions? Còn cái multicollinearity ha. Multicollinearity là cross data là kiểm tra đó. Hiện tượng trắng một tí nè, phương sai không đồng nhất nè, đúng không? Thì phải kiểm tra cho dữ liệu rational data, dữ liệu không gian. Mà mấy đứa thường đa phần mấy đứa sử dụng dữ liệu không gian rất là nhiều. Được. Sử dụng kiểm tra hai cái đó này. Rồi, đối với dữ liệu panel kiểm tra ba thứ đó luôn. Được chưa? Dữ liệu bảng. Còn dữ liệu time series thì mấy em sẽ kiểm tra autocorrelation. Được chưa? Nói chung time series này phức tạp hơn nhiều lắm đây đó. Phải sử dụng cho phải kiểm tra cái gì nữa, stationary nữa. Biết stationary cái từ đó không? Stationary là ứng dụng đó, ứng dụng của dữ liệu. Ok. Và nó có thời gian gì nó nói với nó đâu. Em thấy cái nào ha? Any two observation on dependent variable are uncorrelated, nghĩa là tự tương quan đó. Thấy không? Quan sát nghĩa là gì? Năm này qua năm kia đúng không? Mà nó phụ thuộc lên cái biến phụ thuộc mình, nó làm thay đổi cái chữ Dubin qua sàn ở đâu vậy? Thấy không? Nó tương quan với biến phụ thuộc á. Ở trong autocorrelation. Ý là vô tự ghi hả? Dạ bản kẻ đo dưới cái hình đó. Không nên tương quan với nhau. Tưởng mình chế hả? Mình tự vô chế. Sao mình không thấy? Được không? Rồi. Ok. Được rồi, tự tương quan là gì đó. Rồi, cuối cùng nè. Nhiều quá nhiều cái này khó nha. Number 6. Look at this one. Cái đây đọc này mấy đứa hiểu không? Ê, anh là gì biết không? Không khó. Ok. Không khó. Không chuẩn rồi. This one. Là gì? Zero. Mean equals 0. And sigma square, that means that the variance should be 1. What does it mean? This means that the error term of your model should be normally distributed. Thấy khó không? Có nghĩa là gì? Cái biến y của em á, ha, cái biến y em chạm vào hình em ha, thì error term của em đâu có biến y đó, phụ thuộc cái này cái này nè. Error term thì là error term đúng không? Thì như vậy error term nó phải là không có chuẩn. Nó bắt không có chuẩn. Nhưng mà cái assumption này rất là strict, ít người ta kiểm tra lắm nha. Em sao phải là không có chuẩn để có điểm mình kiểm định những ấm đó nhớ không? Vô gì? Vô view đúng không? Mở cái error sao nó lên đúng không? Vô view rồi sau đó chọn histogram đó, and test đó thì thấy cái hình đó không có điểm xong rồi dữ liệu chắc đi ra test, hiểu không? Được không? Đó là chỉ residue chưa? Sau khi chạy mô hình xong nó sẽ có residue, cái màu vàng đó. Đấy, residue là error term kìa. Got it? Được chưa?
hands up already, right? Okay, today we stop here. See you next week. Next week I will share you how EViews render model. Cái đó là quan trọng nhất đó. Đừng có là mới vào đầu đúng không? Mới có ở cửa xem hoa, đúng không? Trước khi xem hoa thì phải coi hoa như thế nào đúng không? Đấy à? Trước khi xem hoa thì phải coi hoa, coi lửa nó tốt không đúng không? Mới đi xem được. Bây giờ mốt mình sẽ đi xem Chị phải xem hoa và hoa như tôi thế nào đúng không? Coi lửa một xem bóng hoa hoa thì xem là được. thực tế cái hoa này của mình đó. Còn em chén. Giải thích như thế nào đúng không? Cái đó quan trọng nhất rồi. Được chưa? Tạm biệt với em nha. Chương trình đến đây là kết thúc.